Xin chào các bạn, hôm nay thì tóc mái của mình nó cũng đã dài rồi. Đây, tóc mái của mình nó đã chọt vô trong mắt rồi, nên hôm nay mình sẽ quay cách của mình cắt tóc mái của mình tại nhà như thế nào cho các bạn xem nha. Nhưng đầu tiên thì mình sẽ tô vẽ cho mặt mình nó đỡ nhợt nhạt hơn xíu nha. Thì hôm nay mình sẽ trang điểm chỉ bằng một cây son thôi. Mình sẽ lấy cây son này. Đầu tiên mình sẽ sơn môi. Mình thường tán son bằng đầu ngón tay á các bạn, tại vì mình thấy tán son bằng đầu ngón tay thì nó sẽ trông nó tự nhiên hơn. Cái đầu ngón tay của mình nó đang còn dính một chút son này các bạn, thì mình sẽ lấy nó để làm má hồng luôn. Tán đều nó ra nha các bạn. Mình sẽ lấy đầu ngón tay hồi nãy để mình lấy một chút son để mình đánh nó lên bầu mắt của mình. Mình hay đánh thêm vào dưới đuôi mắt như thế này để cho mắt mình nó to hơn. Hình như nó hơi nhiều rồi các bạn ơi. Nói vậy là phần make up bằng một cây son của mình nó đã xong rồi. Tiếp theo thì mình sẽ tiến hành cắt tóc mái của mình luôn nha. Bây giờ mình sẽ cột tóc lên cho nó gọn xíu coi. Mình sẽ sử dụng cọng thun này, mình sẽ cột lại phần đuôi tóc lên, chừa phần tóc mái lại thôi. Cọc của mình nó nhiều quá các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ tiến hành cắt luôn đây. Đây, mình sẽ chia phần tóc của mình ra như thế này. Bây giờ mình sẽ cắt thêm 2/3 bên đây nữa nha các bạn. Mình sẽ lấy một ít phần tóc ra bên đây nữa. Một bát như thế này. Xoắn nó lại như thế này. Mình sẽ cắt ngay đúng ngay cái chỗ đầu mũi của mình. Bây giờ mình sẽ xả tóc ra thử. Xả tóc ra cho các bạn xem nha. Ok, nó sẽ như thế này.
Video của mình đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn vào thứ tư và chủ nhật hàng tuần nha. Bye bye.